phố Bích Họa Phùng Hưng. Phố Bích Họa Phùng Hưng đang nổi lên như một điểm đến không thể bỏ qua tại Hà Nội, thu hút giới trẻ và du khách với những bức họa tái hiện Hà Nội xưa và không gian lung linh về đêm. Đây là nơi lý tưởng để khám phá văn hóa thủ đô. Mỗi bức họa là một câu chuyện về văn hóa, lối sống và những nghề truyền thống của người Hà Nội, tạo nên một không gian nghệ thuật độc đáo giữa lòng phố cổ. Hôm nay các bạn hãy cùng mình đi tham quan phố Bích Họa Phùng Hưng ở Hoàn Kiếm, Hà Nội nha. Nằm tại phố Phùng Hưng, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, một trong những khu vực trung tâm sôi động của thủ đô. Đây là phố Bích Họa Phùng Hưng các bạn nha. Đây là biển, đầu tiên là biển giới thiệu. Ngày khởi công là tháng 11 năm 2017 và hoàn thành vào tháng 2 năm 2018. Đơn vị chủ trì là Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm, Quỹ giao lưu quốc tế Hàn Quốc và Việt Nam. Đơn vị thực hiện là Ban Quản lý phố cổ Hà Nội, nhóm họa sĩ Nguyễn Thế Sơn, Viện Nghiên cứu Mỹ thuật Công cộng. Thủ đô Hà Nội từ lâu đã là địa điểm du lịch nổi tiếng cả nước. Và nếu nhắc đến một trong những địa điểm check-in được nhiều bạn trẻ yêu thích nhất tại Hà Nội thì không thể nào bỏ qua phố Bích Họa Phùng Hưng. Đứng trước những bức họa thi vị ngập tràn màu sắc, du khách sẽ có cảm giác như đang lạc vào miền ký ức nghìn năm văn hiến của thủ đô Hà Nội. Đây là bức tranh về cầu Long Biên của họa sĩ Hàn Quốc. Góc nhìn quen thuộc về cầu Long Biên được tạo thành bằng những sợi dây điện màu đan vào nhau. Cây cầu gắn kết cuộc sống đôi bờ sông Hồng, kết nối quá khứ và tương lai, gợi nhớ về nhịp sống Hà Nội xưa và sự trường tồn của cây cầu hơn 100 năm tuổi. Cầu Long Biên ngày xưa đây các bạn. Cầu Long Biên ngày xưa và cầu Long Biên bây giờ cũng vẫn vậy thôi. Vì cầu Long Biên bây giờ vẫn đang gìn giữ và cải tạo lại để cho mọi người đến tham quan ấy. Để phục vụ khách tham quan các bạn nhé. Nếu các bạn có gì về hãy lên cầu Long Biên tham quan chụp ảnh nhá. Và ngắm dòng sông Hồng lặng lẽ chảy. Phố Bích Họa Phùng Hưng là kết quả của quá trình sáng tạo nghệ thuật bởi các nghệ sĩ Việt Hàn. Đây vừa là không gian kết nối nghệ thuật, vừa là điểm tham quan có khả năng gắn kết cộng đồng. Đây là bức tranh Tuần lễ thời trang của họa sĩ Nguyễn Xuân Lam. Bức phù điêu được lấy cảm hứng từ Múa Rồng, một tác phẩm nổi tiếng. Thuộc dòng tranh dân gian hàng trống, đặt trong không gian phố cũ. Bức tranh càng thêm ý nghĩa bởi phố cổ Hà Nội chính là cái nơi sản sinh, phát triển và bảo tồn dòng tranh hàng trống. Hiện nay ở trên Hà Nội còn có cả phố hàng trống ấy các bạn. Đây chính là biểu tượng của bức tranh của phố hàng trống đấy nha. Tác phẩm còn gửi gắm mong mỏi của một họa sĩ trẻ về việc lưu giữ những giá trị văn hóa truyền thống. Cùng với đó là chút sáng tạo nhằm mang đến một diện mạo mới lạ, trẻ trung cho những vòm cổng Phùng Hưng. Còn đây là bức tranh Bong bóng hồng của họa sĩ Cấn Văn Ân. Phản ánh khát vọng hướng tới tương lai, tác phẩm nằm trong dự án tôn vinh ký ức Hà Nội xưa. Dự án này là minh chứng cho sự kết hợp giữa nghệ thuật công cộng và bảo tồn di sản. Tác phẩm thể hiện cái nhìn của thế hệ trẻ về quá khứ, giữa những gì đang tồn tại và những gì đang đổi thay. Có em bé quàng khăn đỏ và kéo vali để đi học đấy nha các bạn. Nó cũng đồng nghĩa với những gì mất đi, như một số phố ở Hà Nội giờ không còn nữa, hay các nhà cổ mang đậm những nét văn hóa đang bị phá đi xây mới. Trước những thay đổi đó, thế hệ trẻ ngày nay luôn cảm thấy băn khoăn suy nghĩ về cuộc sống hiện tại và quá khứ. Phố còn có cho thuê xe đạp điện rất nhiều các bạn nhé. Bày ở trên hành lang của phố Phùng Hưng luôn. Đây là bức tranh của nhà số 63 phố Phùng Hưng của họa sĩ Trần Hậu Yên Thế. Cái tòa nhà này là tòa nhà của kiến trúc Pháp ngày xưa rất nổi tiếng với cửa sổ màu xanh các bạn nhé. Mọi người dân là đều có kiến trúc là cửa chớp và sơn màu xanh, kiến trúc Pháp. Phố Phùng Hưng như là ranh giới giữa phố Tây và phố Hàng, khu phố cổ của dân kẻ chợ thân. Sau rất nhiều biến động của lịch sử, những ngôi nhà Tây đã dần biến dạng và biến mất. Tàu chạy ở trên đấy các bạn. Ở trên này là đường sắt các bạn nhé. Ở dưới này là những cái vòm cầu ở phía dưới, còn bên trên là đường sắt các bạn nhé. Hiện trên phố còn vài ngôi nhà Tây còn sót lại. Tác phẩm muốn tái hiện lại những khung cửa ở ngôi nhà số 63 phố Phùng Hưng với các lớp thời gian. Sau gần một thế kỷ với biết bao đổi thay, liệu ngôi nhà này còn lại gì sau những thay hình đổi mặt ấy? Cánh cửa trong tranh hé mở cho công chúng cơ hội khám phá một góc khuất của lịch sử đằng sau cánh cửa ấy. Tàu dừng lại ở ga này luôn đây. Tàu dừng lại luôn này. Việc vừa ngắm tranh bích họa tái hiện Hà Nội xưa,
vừa xem tàu chạy trên phố Phùng Hưng, mang ý nghĩa kết nối không gian văn hóa, lịch sử, tạo điểm nhấn du lịch độc đáo, vừa tôn vinh ký ức, vừa tạo không gian nghệ thuật công cộng ấn tượng và mang lại trải nghiệm hoài cổ, nhộn nhịp giữa lòng phố cổ. Còn đây là bức tranh những người phụ nữ gánh hàng rong của tác giả Nguyễn Thế Sơn, họa sĩ Nguyễn Hình Thế ảnh Sơn. những người phụ nữ với gánh hàng rong đã đi suốt chiều dài lịch sử của khu Thăng Long Kẻ Chợ này. Nó như một biểu tượng cho sự chịu thương chịu khó của người phụ nữ Việt Nam luôn Đây tần là tảo tác sớm phẩm hôm Tìm buôn bán nuôi chồng nuôi con. của họa sĩ Thông Minh Hải. Dạo qua con phố, dựa vào tường, đọc lịch sử, rồi cảm nhận cả cuộc sống, tuổi trẻ và những hoài bão. Gánh hàng rong rồi những người đi xe máy. Đầy những ngã rẽ, đôi lúc mất phương hướng. Tôi quay Xe về đạp. quá khứ, tìm kiếm những gì thực tại, rồi cũng sẽ lại là lịch sử. Một vòng tuần hoàn lặp lại. Có rất nhiều hình ảnh ở trong này các bạn ạ. Ở đó tôi gặp những con người hư vô, đồng cảm, hạnh phúc và đầy tự hào. Những số phận người, những chi tiết để tạo ra tương lai. Cả một dòng chảy vô tận của thời gian. Và tôi ước được nắm lấy nó, bắt tay, nói chuyện, ngắm nhìn những gì đã trôi qua một cách bình dị nhất, như những hình ảnh đen trắng của lịch sử. Máy nước thời gian đây nha các bạn nhá. Đây máy nước, hình ảnh mô hình máy nước của ngày xưa đây các bạn. Đây là mô hình máy nước công cộng của ngày xưa. Và đây là những cái thùng để người dân đi xách nước về nha các bạn nhá. Những cái thùng bằng sắt và có quai bằng gỗ nhá. Còn đây là hình ảnh máy nước công cộng. Người dân là xếp hàng để lấy nước các bạn nhá. Khung cảnh rất là đông vui nhộn nhịp ngày xưa. Vì ngày xưa nước sạch rất là hiếm nên là mọi người phải đi xếp hàng mới lấy được nước nha. Chứ không phải kiểu như mỗi nhà có một giếng nước giống như ngày nay. Tác phẩm gợi nhớ ký ức một thời của Hà Nội vào những năm tuy khó khăn, đói kém, nhưng vỉa hè với tụ điểm những cái máy nước lại trở thành nơi sinh hoạt cộng đồng và vui chơi trò chuyện của cả người lớn lẫn trẻ con. Sự tương tác giữa người với người thời kỳ đó chính là nguồn cảm hứng kêu gọi những con người của Hà Nội hiện đại ngày hôm nay cùng tương tác với một biểu tượng về giá trị nguồn sống, với lịch sử của bức tường này cũng như với chính lịch sử của Hà Nội một thời. Đây là tác phẩm nổi tiếng và nổi bật nhất của con phố này. Đó chính là Kim Vàng Giọt Lệ của họa sĩ Dương Mạnh Quyết. Thời mở cửa kinh tế thì xe máy Honda trở thành một biểu tượng về một cuộc sống đáng mơ ước của biết bao người Hà Nội. Và chính nơi đây tại con phố Phùng Hưng này thì một chợ xe máy đầu tiên của Hà Nội đã được hình thành và chứng kiến biết bao giấc mơ đã trở thành hiện thực. Hơn 30 năm từ khi mở cửa đổi mới, chợ xe máy đã nhiều lần thay đổi, nhưng ký ức về một thời về chợ xe máy đã ăn sâu vào ký ức của người Hà Nội cũng như những người dân sống quanh con phố này. 30 năm không biết trên đường phố Hà Nội đã có biết bao nhiêu chiếc xe Honda được lăn bánh ra đi từ con phố này. Và dường như câu chuyện về chiếc xe máy vẫn chưa bao giờ có hồi kết. Việt Nam vẫn là một trong những cường quốc xe máy. Với tác phẩm sắp đặt tương tác này, tôi muốn mời người xem trải nghiệm cảm giác của quá khứ khi từng bước vật lộn mưu sinh tích cóp để dần chinh phục được một chiếc Honda đáng mơ ước. Một thời ngày xưa nhắc đến Honda Coupe là mọi người biết là phải những người thật sự giàu có mới sở hữu được nha các bạn. Mang ý nghĩa gợi nhắc ký ức tái hiện thời kỳ bao cấp khó khăn. Khi chiếc xe máy Honda Coupe Kim Vàng Giọt Lệ là tài sản giá trị lớn. Nó kết nối quá khứ với hiện tại, tác phẩm tôn vinh giá trị văn hóa và hoài niệm của người Hà Nội xưa. Đường tàu trên phố Phùng Hưng là con đường dẫn lên cây cầu Long Biên lịch sử. Cây cầu là biểu tượng cho sự kết nối của đôi bờ bị ngăn cách. Giống như nụ hôn là hành vi thể hiện tình cảm, biểu tượng của tình yêu thương giữa con người với con người bị ngăn cách bởi khoảng cách, định kiến, nghề nghiệp trong xã hội. Đã đến với nhau và cùng thể hiện tình cảm yêu thương công khai. Ở đâu cũng thế, đôi bờ cần có cây cầu, giống như con người cần được hôn để thể hiện tình cảm và tình yêu thương của mình với nhau. Bức tranh bích họa Bong Bóng Hồng của họa sĩ Cấn Văn Ân tại ô vòm số 66 trên phố Phùng Hưng, Hà Nội mang ý nghĩa tái hiện ký ức tuổi thơ hồn nhiên trong sáng và những trò chơi dân gian bình dị của trẻ em Hà Nội xưa. Tác phẩm khắc họa không gian hoài cổ, gợi nhớ về cuộc sống nhẹ nhàng bình yên giữa lòng thủ đô.
Tác phẩm này góp phần tạo nên không gian văn hóa cộng đồng, mang đến sự kết nối giữa thế hệ trước và sau thông qua những ký ức không thể nào quên của thủ đô. Còn đây là tác phẩm Phảng phất cửa Đông của họa sĩ Phạm Khắc Quang. Cửa Đông trước đây hơn một thế kỷ là một trong 5 cổng thành của Hoàng thành Thăng Long xưa. Ngày nay ngoại trừ thành cửa Bắc còn tồn tại qua thời gian, 4 cổng thành còn lại chỉ còn phảng phất mơ hồ trong ký ức của những tên con phố như phố Cửa Nam, phố Cửa Đông. Hành trình phảng phất cửa Đông của nghệ sĩ là quá trình từ nghiên cứu đến việc đưa nghệ thuật đổ họa khắc gỗ truyền thống sang thực hành đương đại dưới hình thức điểm ảnh bằng ngôn ngữ gốm bền vững ngoài trời. Có 2 cách xem phù hợp nhất với tác phẩm này, có lẽ là cận thị, nhìn thật gần, và viễn thị, nhìn thật xa. Có lẽ chúng ta đã có một độ lùi lịch sử đủ dài để nhìn nhận lại những giá trị của những di sản kiến trúc gắn liền với giá trị văn hóa và truyền thống của dân tộc, để những hình ảnh và những kiến thức về lịch sử được trở nên rõ ràng hơn đối với mỗi người con của Hà Nội, để chúng không biến thành những khoảng trống phảng phất xa mờ. Dưới bàn tay tài hoa của các họa sĩ, 19 bức bích họa tại các vòm cầu đã tái hiện lại một cách sinh động không gian Hà Nội xưa cũ, trầm mặc và cổ kính. Dự án được xây dựng nhằm mục đích bảo tồn các di sản, đồng thời tạo diện mạo mới, đậm chất văn hóa cho khu vực phố cổ. Đây cũng là lần đầu tiên thành phố Hà Nội đưa loại hình nghệ thuật đương đại tiếp xúc với đông đảo công chúng trong không gian mở. Ngoài giá trị nghệ thuật, các tác phẩm còn hướng đến mục tiêu nâng cao nhận thức của người dân, đặc biệt là giới trẻ, trong việc gìn giữ, phát huy giá trị truyền thống đang mai một giữa guồng quay của cuộc sống hiện đại. 19 tác phẩm tại 19 vòm cầu phố bích họa Phùng Hưng được kỳ vọng trở thành điểm nhấn về văn hóa, thu hút đông đảo khách du lịch và người dân đến thưởng lãm. Phố của tuổi Tấm thơ, biển phố của Trần Hậu Yên họa sĩ Thế Trần như là Hậu Yên tín Thế hiệu và chỉ Lê Đăng dẫn Ninh. nẻo về ký ức. Phố Hàng Mã là con phố của Tết Trung Thu, của những trò chơi dân gian, nhưng những món đồ chơi truyền thống đang ngày một vắng bóng. Phố Hàng Mã của Lê Đăng Ninh bày bán la liệt đồ chơi cổ truyền và thấp thoáng những món đồ chơi thời toàn cầu hóa. Bức tranh ẩn giấu một nụ cười hài hước và niềm hy vọng về sự trở lại của những trò chơi dân gian. Bức tranh không chỉ là một tác phẩm nghệ thuật mà còn là điểm check-in hấp dẫn, kết nối người xem với những ký ức đẹp về một Hà Nội phố cổ nhuốm kính màu nhưng đầy hoa sức sống. của một họa sĩ Hàn Quốc. Hà Nội là đất hoa, những cánh hoa trải những nụ hôn lên mặt đất, những cánh hoa chịu nặng trong gánh gồng trên vai của những người phụ nữ đảm đang tạo tần thức khuya dậy sớm, mang theo cả niềm vui lẫn nỗi nhọc nhằn, rong ruổi muôn nẻo phố phường Hà Nội. Bức tranh không chỉ đơn thuần là cảnh vật mà còn mang tâm hồn, hơi thở của thời gian và tình yêu dành cho nét đẹp văn hóa thủ đô. Đây là tác phẩm thời xưa cũ của họa sĩ Hàn Quốc. Những đường phố thân quen đang dần biến mất để thay vào đó những tòa nhà tân kỳ, đa sắc, bóng bẩy, tái hiện khung cảnh phố hàng, cho ta cảm nhận về một trưa hè Hà Nội thập kỷ những năm 1970, 1980. Những gác xép bộn bề hy vọng, những đầu hồi bóng nắng nhấp nhô là câu thơ trong bài Trở lại trái tim mình của nhà thơ Bằng Việt. Câu thơ gợi tả vẻ đẹp bình dị, hoài niệm và sức sống tiềm tàng của thành phố Hà Nội với những hình ảnh quen thuộc, gác xép chứa kỷ niệm, mái nhà nhấp nhô. Câu thơ khắc họa nét đẹp vừa hiện thực vừa trữ tình của cuộc sống thường nhật, nơi mỗi góc nhỏ đều lưu giữ tâm hồn và câu chuyện riêng. Đây có biển chữ phố nghệ thuật đô thị. Chùa Báo Ân là ngôi chùa lớn và đẹp bên hồ Đây là chùa Báo Ân bị phá rỡ năm 1888 để xây nhà bưu điện Hà Nội. Mặc dù chỉ còn lại những trang tư liệu lịch sử và di tích tháp Hỏa Phong, nhưng ngôi chùa vẫn là một minh chứng cho Thăng Long Hà Nội ngàn năm văn hiến. Hình ảnh ngôi chùa xưa được tái hiện với lời nhắn gửi thông điệp trân trọng quá khứ để gìn giữ tương lai. Còn đây là tác phẩm Tàu điện leng keng, cũng của một họa sĩ Hàn Quốc. Hà Nội có tàu điện, đi về cứ leng keng, người xuống và người lên, người nào trông cũng đẹp. Ấn tượng đầu tiên của nhà thơ Trần Đăng Khoa khi ông tới Hà Nội năm 11 tuổi. Tàu điện gắn bó với cuộc sống của người dân Hà Nội từ thời Pháp thuộc 1900. Qua khói lửa chiến tranh và tới tận 1991, tiếng leng keng đặc trưng của tàu điện đã đi vào tâm thức của người dân Hà Nội như biểu tượng của cả một thời kỳ.
Nó được tái hiện để những Đây ai là chưa tác từng phẩm một Lách lần đến Tích Hà Tắc Nội của vẫn Triệu có thể Minh nhận Hải. ra Hà Nội của một thời đã qua. Tương lai là bất định, chỉ có quá khứ đã qua là không suy chuyển. Những hành động hiện tại luôn có những dẫn nguồn từ quá khứ. Con người ngày càng ít thời gian và lòng trắc ẩn là một thứ gì xa xỉ trong guồng quay chóng mặt của cuộc sống. Quá khứ như đang biến mất. Đây là tác phẩm mà cũng rất nổi tiếng các bạn này, bách hóa tổng hợp Tràng Tiền. Hoặc cũng tồn tại đan cài không nguyên dạng trong thực tại này. Bách hóa tổng hợp là một trong những công trình tiêu biểu và đặc trưng khi nhắc tới Hà Nội. Với tác phẩm, nghệ sĩ muốn tạo ra kết nối quá khứ và hiện tại với hình ảnh tái hiện bách hóa tổng hợp những năm 80, 90 và chính thực tế bách hóa đang hoạt động ngày nay. Giấc mơ về bách hóa cũ kỹ với hàng trăm các loại hàng hóa đi liền với tấm biển hàng mẫu không bán tan biến vào năm 1995, thay vào đó là một khu thương mại hiện Và đại. đây là bức tranh ông đồ cho chữ Tết Việt Nam của một họa sĩ Hàn Quốc nha. Mỗi năm hoa đào nở lại thấy ông đồ già bày mực tàu giấy đỏ bên phố đông người qua. Một bài thơ rất là nổi tiếng ông đồ của Vũ Đình Liên mà chúng ta đã từng được học ở trong sách giáo khoa các bạn nha. Mỗi khi tới dịp Tết cùng với tục khai bút đầu năm, xin chữ đầu xuân, ngày nay vẫn còn được duy trì. Những nét chữ bay bổng như lời nguyện ước, hạnh phúc, may mắn hay chỉ là những điều nhắn nhủ, làm điều hay, ngợi ca những điều tốt đẹp. Bức họa tái hiện hình ảnh truyền thống viết câu đối Tết, tôn vinh nét đẹp văn hóa Đây là thư tác pháp phẩm xưa. áo dài trên phố xưa của một họa sĩ Hàn Quốc đã vẽ bức tranh này các bạn nhé. Tái hiện lại tà áo dài khi xưa nha. Những bóng áo dài tha thướt của các cô gái tân thời Hà Nội sánh bước cùng những người Hà Nội xưa Việt trên Nam. cùng khung cảnh Áo phố dài hàng ngày nay cũ thì kỹ. có sự cách tân nhiều rồi nhưng mà vẫn giữ được những cái nét truyền thống của áo dài khi xưa. Như đọng lại ngưng lại thời khắc không chiều không sớm của cả ngàn năm trước, phép ẩn dụ về Hà Nội vĩnh cửu và đổi thay. Bức họa tôn vinh vẻ đẹp dịu dàng, kín đáo và thanh lịch của phụ nữ Việt Nam truyền thống. Theo tài liệu dọc, lịch sử, phố Phùng Hưng xưa này kia thì thuộc là thôn có Tân tổng cộng Khai, là được 19 xây tác trên phẩm nền các bạn văn nhé. hào nước bao 19 quanh bức thành Hà tranh Nội. Đây chính là không gian giao thoa và của chuyển các họa tiếp sĩ Việt từ Nam khu và vực Hàn Quốc. Hoàng Thành Thăng Long Cùng sang chung tay khu vực thực hiện. phố cổ. Năm 1889, con hào nước bị lấp đi khi phá rỡ tường thành. Năm 1902, người Pháp đã cho xây dựng công trình đường sắt nối ga Hàng Cỏ đến ga Long Biên, được đỡ bởi bức tường thành dài có những ô con vòm phố được trên đánh này số cũng từ rất nhiều 1 cây đến to nhé. 132. Cây xà cừ bóng Hiện mát. nay đi qua phố Phùng Hưng, người Ở ta dưới vẫn kia thấy lại có một bức đoàn tường khách thành du lịch tham dài quan đến có con những phố ô kìa các vòm bạn. bịt kín với những ô hình ngũ giác. Hơn 100 năm qua, bức tường trên phố Phùng Hưng là tấm gương soi chiếu vào lịch sử Hà Nội, gắn liền với ký ức của người dân thủ đô. Con phố này từng một thời sôi động với tuyến đường sắt quan trọng, đóng góp tích cực trong cuộc sống nơi đô thị. Tuy nhiên, theo thời gian, không gian tại đây đã có lúc bị lãng quên và trở nên nhếch nhác. Nhờ sự quyết tâm, nỗ lực của thành phố Hà Nội, đoạn phố Phùng Hưng đã lột xác để trở thành không gian lý tưởng cho người dân. Dự án này đã được các họa sĩ Việt Nam và Hàn Quốc triển khai từ tháng 11 năm 2017. Sau 3 tháng thực hiện, những tác phẩm nghệ thuật đã thay màu áo mới cho 19 vòm cầu dài khoảng 200 m trên phố Phùng Hưng, kéo dài từ Lê Văn Linh tới Hàng Cót. Hầu hết những bức bích họa ấy đều về Hà Nội xưa. Sự tương tác giữa người dân và con phố này như một nguồn cảm hứng kêu gọi những con người của Hà Nội hiện đại ngày hôm nay cùng nhớ về những giá trị lịch sử. Phố bích họa Phùng Hưng không chỉ là nơi tham quan, chụp ảnh mà còn là một không gian văn hóa nơi người xem tìm về với ký ức và cảm nhận tình yêu với mảnh đất Hà Thành. Giữa lòng Hà Nội sôi động và hiện đại hôm nay, ký ức Hà Nội xưa được tái hiện tại không gian phố Phùng Hưng là cơ hội để mỗi người dân thủ đô được lắng nghe thông điệp từ lịch sử, một thời dựng xây từ gian khó, để giờ đây thủ đô sẽ tiếp tục vươn mình mạnh mẽ trong dòng chảy hội nhập và phát triển. Các bạn nhớ đăng ký kênh, like và share để nhận được những video mới nhất của mình nha. Xin chào tất cả các bạn.